Cô C, 52 tuổi, cô là nhân viên bán hàng trong một trung tâm thương mại lớn. Công việc hàng ngày của cô là phải luôn có mặt tại quầy hàng để bán hàng bất cứ khi nào khách đến. Nơi cô làm việc cách xa nhà vệ sinh, việc đi lại cũng phải xin phép khiến cô ngại đi vệ sinh. Điều này khiến cô nảy ra ý tưởng uống ít nước đi thì sẽ không phải đi vệ sinh nhiều. Ngày hôm đó trời nắng nóng, cô vẫn uống ít nước như mọi ngày. Tuy nhiên hôm nay cô C cảm thấy mệt mỏi, suy nghĩ dường như mông lung không rõ ràng, nước tiểu ít hơn hẳn so với mọi ngày và sậm màu. Cô C càng ngày càng mệt và không chịu được. Cô được đưa đến bệnh viện. Khi vào viện, cô được đo các chỉ số sinh tồn, mạch, nhiệt độ, huyết áp. Huyết áp cô rất thấp, 80/50 mm thủy ngân. Mạch nhanh 120 lần trên phút. Ngoài ra, cô còn rất mệt mỏi, da khô và khát nước. Các chỉ số này vô cùng quan trọng đối với cơ thể và nó xứng đáng được gọi là chỉ số sinh tồn. Huyết áp thấp và mạch nhanh cho thấy cô đang trong một tình trạng nguy hiểm, cấp cứu. Cô được làm các xét nghiệm, trong đó các xét nghiệm sau đây biến đổi, gồm có ure 10,3 và creatine 121 tăng hơn so với bình thường. Ure và creatine là hai chất chuyển hóa của cơ thể. Ure là sản phẩm chuyển hóa của các axit amin. Protein mà chúng ta nạp từ thức ăn, thịt, cá được hệ tiêu hóa phân hủy thành các axit amin. Cơ thể sẽ dùng các axit amin này để tổng hợp các cấu trúc của cơ thể. Lượng axit amin dư thừa không cần thiết sẽ được chuyển hóa tạo ra ure. Trong khi đó, creatine là sản phẩm đào thải của quá trình co cơ. Vậy, ure và creatine đều là các sản phẩm cần được đào thải. Chúng được thận đào thải qua nước tiểu để không gây hại cho cơ thể. Khi thận bị suy, chức năng đào thải giảm nên hai chất này sẽ tăng trong máu. Xét nghiệm trên cảnh báo cho các bác sĩ thận của cô C đang bị suy cấp. Chắc chắn các bạn đều đã biết được tình trạng suy thận là nguy hiểm đến mức nào. Nếu thận không hồi phục, suy thận để trở lên mãn tính, cô C sẽ phải chạy thận liên tục. Những người phải chạy thận liên tục sẽ rất là khổ sở. Họ bị stress, căng thẳng, lo lắng về bệnh tật, mất lượng lớn tiền mỗi tuần và ảnh hưởng đến sức khỏe và cuộc sống thường ngày. Vậy, tại sao thận cô C lại bị suy? Một cơ thể bình thường có từ 55 đến 60% là nước. Khi mới sinh, trẻ em còn có lượng nước lớn hơn khoảng tầm 75%. Nước bôi trơn và là đệm đỡ cho các khớp, điều hòa nhiệt độ, nuôi dưỡng bộ não, tim. Mỗi ngày chúng ta mất 2 đến 3 lít nước qua mồ hôi, hơi thở, đại tiểu tiện. Vì vậy chúng ta cần bổ sung lượng nước đã mất. Bổ sung tức là giữ lượng nước trong cơ thể để không thiếu nước cũng không thừa nước, vì cả hai đều gây nguy hại đến cơ thể. Trong trường hợp của cô C, cô phải vừa làm việc trong môi trường nắng nóng, vừa tự hạn chế nước nên cơ thể cô C thiếu nước nghiêm trọng. Ngay khi nhận ra được sự thiếu nước, não giải phóng hormone chống bài niệu, lệnh cho thận hấp thu và giữ lại nước nhiều hơn. Điều này dẫn đến nước tiểu đặc và sẫm màu. Thiếu nước khiến cơ thể thiếu năng lượng, da khô, giảm huyết áp và suy giảm nhận thức. Bộ não thiếu nước sẽ khó hoàn thành công việc hơn so với bộ não đủ nước. Điều này dẫn đến toàn bộ các triệu chứng của cô C bao gồm mệt mỏi, da khô, khát nước và bộ não thì mơ màng, khó tập trung. Công việc của thận là điều hòa các thành phần trong máu. Thận có thể loại bỏ các chất thải hoặc đảm bảo điện giải, điều hòa lượng nước toàn bộ cơ thể và sản xuất các hormone. Hãy tưởng tượng thận giống như một cái phễu lớn, máu đi qua và thận sẽ giúp cơ thể giữ lại những thứ cần thiết và bỏ đi những các chất độc, sản phẩm dư thừa không cần thiết. Khi cô C uống ít nước sẽ làm cho lượng máu của cô C giảm. Kết quả cuối cùng là nó sẽ làm giảm dòng máu đến thận. Vì giảm tưới máu cần thận đồng nghĩa với việc máu được ít lọc hơn. Ít ure và creatine được lọc qua cầu thận và ứ trong máu nhiều hơn. Điều này dẫn đến tình trạng thiểu niệu. Bình thường lưu lượng máu đến thận khoảng tầm 1.100 ml trên phút, chiếm 20 đến 25% công lượng tim. Khi lượng nước trong cơ thể giảm, đương nhiên lưu lượng máu đến thận giảm, thận được lệnh giảm sự bài tiết nước tiểu. Lúc này nước tiểu ít dần và cô đặc lại. Nếu lưu lượng máu đến thận giảm mạnh, sự bài tiết nước tiểu có thể ngưng, gọi là vô niệu. Thận cũng cần oxy, cần được nuôi dưỡng. Khi lưu lượng máu đến thận giảm dưới 20%, bình thường tế bào thận sẽ bị thiếu oxy. Nếu lưu lượng máu giảm hơn nữa và kéo dài sẽ gây tổn thương hay chết tế bào. Tình trạng này không được chữa trị sẽ tiến triển đến suy thận cấp.
Nguy hiểm hơn, khi huyết áp thấp, tất cả các cơ quan sẽ bị thiếu oxy và dẫn đến suy đa tạng. Các bác sĩ ngay lập tức đánh giá được tình trạng suy thận của cô C là do mất nước. Vì vậy, bù nước là biện pháp điều trị ngay lập tức. Cô được chuyển dịch nhanh để nâng huyết áp cũng như tránh tình trạng suy đa tạng xảy ra. Rất may, tình trạng của C mới xảy ra. Cơ thể của cô còn đáp ứng rất tốt. Huyết áp cô tăng dần lên từ 90/60 mm/ngân, rồi tăng lên 100/60 mm/ngân. Nước tiểu dần có trở lại và tăng dần. Tuy nhiên, trong ngày đầu tiên cô vẫn còn khát, cho thấy lượng nước của cô mất rất lớn và phải được bù qua 3 ngày liên tiếp. Sau 3 ngày, các xét nghiệm của cô C trở về ure 4,8, creatine 53, tức là đã trở về bình thường. Sau 4 ngày theo dõi và điều trị, cô được xuất viện vào ngày thứ 4. Một bài học đắt giá rằng cơ thể của chúng ta luôn cần nước. Việc tự nhịn uống nước để đỡ phải đi tiểu chẳng bao giờ là đáng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hãy luôn uống đủ nước và mạnh khỏe. Alo, các bạn tưởng đã hết video rồi đúng không? Xin chào mừng các bạn đến với chương trình Comedy và bạn sẽ lên TV, hoặc thỉnh thoảng tôi sẽ post một vài thông tin thú vị cho các bạn. Nhớ subscribe nhé. Thông tin bonus: nhịn uống nước cũng như uống không đủ nước không chỉ gây suy thận mà lâu dài nó sẽ còn lắng đọng các chất trong nước tiểu, và các chất này sẽ kết tụ lại trở thành sỏi thận. Viên sỏi sẽ cào xước, tiết niệu, gây đau, gây tắc, gây nhiễm khuẩn và rất nhiều biến chứng cho cơ thể. Video về sỏi thận có thể sẽ được quay nếu các bạn yêu thích, và comment dưới video này nhé. Ok, hết rồi đấy. Subscribe đi, năn nỉ mà.